Kính thưa thầy cô và các bạn, thu qua, đông tàn và một mùa xuân mới lại về với khắp nơi trên giải đất hình chữ S của chúng ta với biết bao hy vọng. Mùa xuân, mùa của muôn hoa khoe sắc, mang theo sức sống và niềm vui rực rỡ đến cho vạn vật, con người. Ấy vậy mà, đối với tất cả người con Việt Nam, xuân còn là thời điểm để cả dân tộc chúng ta hân hoan chào đón ngày kỷ niệm thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam. Chính vì vậy mà Đảng và xuân luôn song hành với nhau từ biết bao năm nay. Hòa chung không khí ấy, lớp 81 chúng con gồm có các bạn Tố An, Nhật Minh, Phương Chi, Giang Lam, Hà Phương, Phương Nhi, Hà Anh xin gửi tới quý thầy cô và các bạn bài giới thiệu sách chủ đề mừng Đảng, mừng xuân với cuốn sách Bác Hồ chúc mừng năm mới. Đón xuân nay lại nhớ xuân xưa, nhớ tới Bác Hồ, vị lãnh tụ kính yêu của dân tộc Việt Nam ta, người luôn dành nhiều sự yêu thương đến cho chúng ta. Lúc sinh thời, cứ mỗi khi Tết đến xuân về, bác đều gửi những bức thư kèm theo vài dòng thơ gửi gắm đến đồng bào. Mỗi bài thơ là những lời thăm hỏi, động viên các tầng lớp nông dân, trí thức, công nông, các cháu thiếu niên nhi đồng, các thanh niên, các chiến sĩ sang năm mới cố gắng thi đua cứu nước, đánh thắng thực dân và đế quốc xâm lược. Câu thơ chúc Tết của bác hết sức bình dị, dễ thuộc, dễ nhớ, nhưng ẩn chứa bên trong là những thông điệp hết sức sâu sắc, đã thấm sâu vào tư tưởng và tình cảm của mọi người. Nay, những bài thơ ấy đã được tổng hợp lại trong cuốn sách Bác Hồ chúc mừng năm mới do Nhà xuất bản Văn hóa Thông tin phát hành. Cuốn sách gồm 326 trang với kích thước 20x13cm và có trọng lượng 350g. Tác phẩm này được xuất bản vào tháng 10 năm 2010 và có gì đặc biệt? Chúng ta hãy cùng nhau tìm hiểu nhé! Hồ Chí Minh, người cha già vĩ đại của dân tộc Việt Nam. Tên khai sinh của bác là Nguyễn Sinh Cung, nhưng trong thời gian hoạt động cách mạng, bác đã sử dụng nhiều bí danh khác nhau. Bác Hồ quê ở làng Sen, xã Kim Liên, huyện Nam Đàn, tỉnh Nghệ An. Ngày 5 tháng 6 năm 1911, người thanh niên trẻ Nguyễn Tất Thành đã lên tàu rời bến cảng Nhà Rồng, dòng dã ra đi tìm đường cứu nước để giải phóng cho dân tộc trong suốt 30 năm. Bác Hồ là người lãnh đạo phong trào độc lập Việt Minh, tiến hành cách mạng tháng 8 năm 1945, giải phóng miền Nam thống nhất đất nước, nối liền Bắc Nam. Ngày 2 tháng 9 năm 1945, bác cũng là người đứng trước hàng triệu nhân dân Việt Nam đọc bảng tuyên ngôn khai sinh ra nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa. Bác cũng là nhà thơ, nhà văn, nhà báo, có những tác phẩm nổi tiếng và được viết bằng tiếng Việt, tiếng Hán và tiếng Pháp. Đến năm 1969, người mất do vấn đề sức khỏe. Tâm nguyện của bác là được dắt cho cốt khắp mọi miền đất nước, nhưng mọi người đã quyết định để hình hài của bác tại Hà Nội lấy tên là Lăng Bác để con cháu đời sau có thể chiêm ngưỡng vị lãnh tụ vĩ đại của dân tộc Việt Nam. Những câu chúc Tết của bác là tài sản văn hóa vô giá của dân tộc Việt Nam, vì nó vừa là lời kêu gọi kháng chiến, cũng vừa là mừng xuân. Chúng ta có thể kể đến một số bài thơ như sau. Thân ái mấy lời chúc Tết. Toàn dân đoàn kết một lòng, miền Bắc thi đua xây dựng, miền Nam giữ vững thành đồng, quyết chí bền gan phấn đấu, hòa bình thống nhất thành công. Được bác viết vào xuân Bính Tuất năm 1956. Nếu tinh ý, chúng ta có thể thấy rằng trong thơ có đôi câu đối, ta hiểu nôm na như sau. Hòa bình, thống nhất, độc lập, dân chủ, đàm dường khai thái, đoàn kết, thi đua, tăng gia, tiết kiệm, ngũ phúc lâm môn. Lần đầu tiên trong thơ chúc Tết, bác dùng hai chữ thân ái. Bác hòa là một với nhân dân, xóa tan khoảng cách xa lạ giữa người và nhân dân. Trở về quá khứ, lùi lại gần 70 năm trước khi đất nước tạm thời chia cắt thành hai miền, bác đều gửi đến mỗi miền một nhiệm vụ cụ thể. Miền Bắc xây dựng cơ sở vật chất, từng bước tiến lên chủ nghĩa xã hội, làm cơ sở vững chắc cho miền Nam đấu tranh đánh đuổi quân thù, giữ vững thành đồng, tổ quốc. Tuy nhiệm vụ hai miền khác nhau, nhưng cùng một mục tiêu đấu tranh thống nhất đất nước. Và để thực hiện tốt nhiệm vụ, bác đã kêu gọi nhân dân phải đoàn kết, quyết chí, nhẫn nại. Hay vào năm 1969 là mùa xuân thứ 79, cũng như mùa xuân cuối cùng của bác. Dù tuổi tác đã cao, nhưng bác vẫn ngồi viết thư gửi đến toàn thể nhân dân. Năm qua thắng lợi vẻ vang, năm nay tiền tuyến chắc càng thắng to. Vì độc lập, vì tự do, đánh cho Mỹ cút, đánh cho ngụy nhào. Tiến lên chiến sĩ đồng bào,
Bắc Nam sum họp, xuân nào vui hơn. Bài thơ được viết bằng thể thơ lục bát truyền thống. Cảm hứng chủ đạo của bài thơ là cảm hứng về niềm tin của chiến thắng, của ước mong độc lập, hòa bình. Từ thắng lợi của năm qua làm cơ sở, tạo đà, mở ra sự tiếp nối năm nay tiền tuyến chắc càng thắng to. Từ chắc đặt trong văn cảnh câu thơ, với cách nói điềm đạm, ôn tồn, khiêm tốn, hẳn nhiều ý đã trở nên đa nghĩa, thể hiện một mong ước, một dự đoán, một niềm tin mãnh liệt, khát khao được hòa bình, được làm chủ. Bác đã khẳng định một chân lý, không có gì quý hơn độc lập, tự do, và nó đã thấm sâu, thường trực trong mỗi người dân Việt Nam như một động lực vô tận, quyết tâm thực hiện nhiệm vụ lịch sử đánh thắng mọi kẻ thù. Ai cũng biết rằng làm việc gì cũng phải có mục tiêu, và mục tiêu của trận chiến năm ấy là đánh cho Mỹ cút, rồi tiếp đánh cho Ngụy nhào. Chắc hẳn phải ở thế và lực như thế nào mới dùng được hai chữ đánh cho. Cụm từ đánh cho thể hiện thế mạnh, hoàn toàn chủ động, hoàn toàn làm chủ tình thế. Thế ta là thế đứng ở trên đầu thù. Và cuối cùng, sau dày công cố gắng, ước mong một ngày được tự do đã thành hiện thực. Ngày 29 tháng 3 năm 1973, Mỹ buộc phải rút khỏi nước ta vô điều kiện, và ngày 30 tháng 4 năm 1975 Ngụy nhào. Không chỉ cảm nhận được sự đoàn kết, quyết tâm, kiên trì, niềm tin của đồng bào ta vào hòa bình, mà qua những câu thơ trên, ta còn thấy được con người, nhân cách của Bác Hồ. Ai cũng phải khẳng định rằng Bác Hồ là một người yêu nước, vị lãnh tụ vĩ đại của dân tộc khi Bác luôn đặt Việt nước lên hàng đầu. Bác nhắc nhở dân tộc ta kháng chiến, quyết giành lại độc lập dân tộc. Ngoài ra, tuy Bác là người đứng đầu của cả một nước, rất bận rộn với việc nước, nhưng Bác vẫn dành sự quan tâm đến đời sống của nhân dân. Chúng ta có thể cảm nhận rõ trong việc năm nào Tết đến, Bác cũng viết thơ chúc Tết đồng bào thay vì những lời chúc thông thường cho xong. Đọc những trang sách đầy hào hùng này, ta càng thấu hiểu hơn về Bác, con người gần gũi, thân thiện. Vì tiếng nói ấm áp, hiền từ, âm vang của Bác chúc mừng năm mới, mừng xuân. Trên thế giới, hiếm có người đứng đầu nhà nước nào như Chủ tịch Hồ Chí Minh. Mỗi khi năm mới tới, Tết đến xuân về đều có thơ chúc Tết, mừng xuân đồng bào. Chiến sĩ cả nước bầu bạn khắp Nam Châu trở thành nét đẹp văn hóa của Bác và của dân tộc. Đóng lại cuốn sách ấy, ta như vừa bước ra khỏi một thế giới đầy màu sắc với những âm vang khác nhau, những thời khắc lịch sử đầy oanh liệt. Nhờ có những ngày tháng chiến đấu đầy khắc nghiệt ấy mà ta mới có được ngày hôm nay. Biết bao gia đình mất đi những người cha, người mẹ, người con. Biết bao người đã phải mang những căn bệnh quái ác, khuyết tật vì chiến tranh. Những người dân Việt Nam ta với sứ mệnh là thế hệ đi sau cần phải biết ơn với các thế hệ đi trước. Chúng ta có một bổn phận to lớn trong việc giữ gìn và phát huy những truyền thống tốt đẹp của ông cha ta để lại, và cố gắng làm sao cho đất nước ngày một trở nên giàu mạnh, sánh vai với các cường quốc Nam Châu trên thế giới. Để làm được điều đó, các bạn học sinh như chúng ta cần cố gắng học tập, tham gia các hoạt động thật tốt để trở thành những người công dân tốt, có ích cho xã hội. Cuối cùng, hòa chung trong không khí chào đón năm mới của tất cả mọi miền trên đất nước, lớp 8A1 chúng con xin kính chúc các thầy cô, các quý phụ huynh, các bạn học sinh một năm mới sức khỏe dồi dào, thành công và hạnh phúc. Chúc mừng năm Quý Mão 2023.